Xin chào mọi người, mình là sinh viên của khoa ứng dụng phần mềm trường cao đẳng thực hành FPT Polytechnic. Ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn những hướng dẫn cơ bản về phần mềm Ninja, như là tính năng của phần mềm này và cách sử dụng chúng. Thì đầu tiên thì phần mềm Ninja thì mình xin giải thích qua là nó cơ bản là một phần mềm chuyên dùng để nén và giải nén các file. Ví dụ như khi bạn cần lưu trữ một file nhưng mà nó quá nặng thì các bạn có thể dùng phần mềm này để nén cái file đấy lại, để tiết kiệm dung lượng lưu trữ trên máy tính của bạn. Rồi thì chúng ta sẽ đến phần đầu tiên, đó là cách tải phần mềm Ninja. Trước tiên các bạn vào trình duyệt của mình, rồi các bạn nhập tên trang web của phần Ninja, đó là ninja.com. Thì đây là trang chủ phần mềm Ninja. Thì trước tiên chúng ta đổi ngôn ngữ ở trên trang chủ sang tiếng Anh để có thể hiểu dễ hơn. Thì có hai lựa chọn để tải. Trước tiên là thì các bạn có thể mua luôn phần mềm này để có thể sử dụng vĩnh viễn, bởi vì đây là phần mềm có bản quyền nên các bạn bắt buộc phải mua thì các bạn có thể sử dụng mình vĩnh viễn được. Hoặc cách thứ hai, các bạn có thể tải phần miễn phí về nhưng mà chỉ sử dụng được 40 ngày. Thì các bạn ấn vào chữ download ở đây, nhưng mà có một lưu ý, đó là các bạn cần để ý máy bạn thuộc hệ điều hành nào, là 32 bit hay 64 bit. Nếu thuộc hệ điều hành 32 bit thì các bạn ấn vào đây, còn nếu các bạn thuộc hệ điều hành 64 bit thì các bạn có thể tải ở chỗ nào cũng được. Thì mình thuộc hệ điều hành 64 bit thì mình ấn vào đây. Tiếp theo các bạn chọn ấn vào chữ download. Thì như các bạn đã trông thấy, phần mềm đã được tải về. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt file, cài đặt phần mềm Ninja. Thì đây là giao diện chính của phần cài đặt phần mềm Ninja. Thì trước tiên chúng ta có thể chọn ở đây để có thể chọn nơi lưu trữ của để cài đặt phần mềm. Các bạn có thể chọn vào nơi nào thì thích. Mặc định của nó là ổ C program file. Thì nếu các bạn chấp nhận điều này thì các bạn chọn install. Tiếp theo các bạn ấn vào chữ toggle all để phần mềm có thể đọc được nhiều đuôi file nếu có thể. Chọn OK, chọn done. Vậy là các bạn đã cài đặt thành công phần mềm Ninja. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách dùng Ninja để nén và giải nén file hoặc thư mục. Thì đầu tiên các bạn chọn file mà các bạn muốn giải nén hoặc nén. Thì đầu tiên ví dụ ở đây thì có một lưu ý là các bạn có thể nén nhiều file cùng lúc, hoặc là các bạn chỉ cần nén một folder thôi. Thì ví dụ mình muốn nén một thư mục, ở đây là thư mục music, các bạn mình kích chuột phải vào. Thì ở đây mình có thể nén nhanh một cách, ấn vào đây thì nó sẽ nén luôn cho mình ra một file tên là music.ra, hoặc là mình có thể chọn theo chọn thích của mình và cách ấn cái chữ add to archive. Thì ở đây có một thứ nhất là các bạn chọn tên file và các bạn muốn nén. Ví dụ ở đây mình chọn tên file là file nén. Tiếp theo một thứ hai thì các bạn chọn loại file mà các bạn nén ra. Thì có 3 loại đây là RAR 4 và zip. Các bạn có thể chọn loại nào thì thích. Thứ ba là phần compression method, tức là cách nén. Ở đây là giảm về, tức là ở đây hiện từ trên xuống dưới, càng xuống dưới thì khả năng nén của nó sẽ càng tăng, tức là khả năng nó sẽ nén được càng nhiều lượng hơn, nhưng mà tốc độ nén của nó sẽ càng giảm. Ngoài ra còn có vài tùy chọn khác cho các bạn, ví dụ như là các bạn muốn xóa file gốc sau khi nén này, hoặc là các bạn muốn thêm chú thích cho người đọc, cho người nhận file này, như là các bạn có thể điền chú thích nào mà mình mong muốn. Ví dụ như đây mình điền là đây là chú thích. Tiếp theo các bạn có thể đặt mật khẩu cho file nén của bạn. Thì ở đây các bạn có thể đặt mật khẩu tự thích như là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 các thứ. Tiếp theo các bạn sẽ chọn nơi lưu trữ mà
của file nhé của bạn bằng chữ browser. Và ở đây thì ví dụ bên đây mình muốn lưu trữ nó vào folder video thì mình sẽ ấn vào đấy và mình ấn chữ save, ok. Vậy là các bạn đã nén thành công thư mục đấy. Vậy thì như các bạn thấy thì đây sẽ là chữ thích vào người nhận sẽ nhận được. Sau khi các bạn vào ấn vào chữ phần comment đấy thì tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cái giải nén. Thì nó có khá nhiều cách giải nén khác nhau, như là cầm thư mục này, thả ra ngoài này, hoặc là ấn vào chữ extract tool này thì chọn nơi lưu trữ cái file giải nén của các bạn này, hoặc là ấn vào chữ erase và chọn nơi lưu trữ các bạn muốn giải nén ra này. Thực sự sẽ có khá là nhiều cách cho các bạn giải nén ra, hoặc là đơn giản hơn các bạn ấn chuột phải mà file các bạn muốn giải nén, chọn làm chữ extract here đấy, thì các bạn đã giải nén thành công được thư mục rồi. Đúng rồi, phần mềm Ninja cũng có vài tính năng rất chi là thú vị nữa. Ví dụ khi mà file nén của các bạn lỗi, các bạn chọn tool, ấn vào chữ Archive thì phần mềm sẽ tự động sửa chữa file nén cho các bạn khi mà file nén của các bạn gặp một lỗi nào đấy. Và một điều thú vị nữa đó là ở phần mềm này, đó là các bạn có thể chọn nền chủ đề cho phần mềm này bằng cách chọn phần dâm ở trong phần option, ấn vào chữ Get More dâm. Thì đây, thì đây nó sẽ đưa các bạn đến một nơi mà các bạn có thể tải về các phần mềm chủ đề cho máy tính, cho Ninja của bạn. Các bạn có thể chọn cái nào mà các bạn thích, rất là thú vị. Và đó là kết thúc video của mình muốn cho mọi người nghe, và xin cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Đây là lần đầu tiên mình làm video nên xin mọi người có thể thông cảm cho mình. Cảm ơn mọi người.